Hành trình mới nhất của Tiêu Chiến cho năm 2024 sẽ ra nước ngoài và thể hiện sự quyến rũ với thế giới. Mới đây, ngay sau Tết Nguyên đán, một tin vui khác về Tiêu Chiến lại xuất hiện khiến vô số người hâm mộ phải ngạc nhiên. Tất cả đều thở dài rằng lần này Tiêu Chiến sẽ lại ra nước ngoài và thể hiện phong cách của mình với thế giới một lần nữa. Tin vui là Tiêu Chiến sẽ tham gia 2 triển lãm tuần lễ thời trang Milan được tổ chức vào ngày 23 tháng 2 năm 2024. Với tư cách là người phát ngôn toàn cầu của thương hiệu, Tiêu Chiến sẽ tham gia triển lãm tuần lễ thời trang Milan do Top tổ chức, sẽ được tổ chức tại địa phương vào lúc 9 giờ 30 tại địa phương. Buổi sáng, giờ trong nước là 16 giờ 30 buổi chiều. Lần thứ hai là do Gucci mời. Với tư cách là người phát ngôn toàn cầu, Tiêu Chiến cũng sẽ tham gia triển lãm tuần lễ thời trang Milan do Gucci tổ chức. Thời gian tổ chức là 15 giờ chiều địa phương, giờ trong nước là 22 giờ trưa. Phải nói rằng việc Tiêu Chiến tham gia các triển lãm tuần lễ thời trang Milan 2024 do 2 thương hiệu lớn tổ chức là một minh chứng khác cho việc anh phá bỏ ranh giới, vượt qua ranh giới và bước ra thế giới. Đã cho thế giới thấy phong cách của những nghệ sĩ trẻ Trung Quốc xuất sắc của chúng ta. Sự tự tin đã khắc sâu vào xương tủy của anh ấy. Anh ấy có nghi thức Trung Quốc, văn hóa Trung Quốc và sự thân thiện với người Trung Quốc trong máu. Vì vậy, tuần lễ thời trang Milan 2023 của Tiêu Chiến đang diễn giải một cách hoàn hảo sự quyến rũ của phương Đông. Anh cũng sử dụng sự tự tin về văn hóa của mình để thể hiện tinh thần cởi mở của một nền văn hóa vĩ đại đang dang rộng vòng tay đón nhận thế giới. Tất nhiên, đối với Tiêu Chiến, người đã có tầm ảnh hưởng tầm cỡ thế giới, có một điều rất rõ ràng về hành trình ra nước ngoài của anh ấy vào năm 2024, đó là khi cho thế giới thấy sự xuất sắc của tuổi trẻ Trung Quốc, chắc chắn sẽ khiến anh ấy trở nên nổi tiếng, vang dội hơn nữa trong làng thời trang toàn cầu và thậm chí trên toàn thế giới. Ngoài ra, sau khi biết Tiêu Chiến sẽ tham gia tuần lễ thời trang Milan 2024, vô số cư dân mạng đã rất ngạc nhiên và để lại tin nhắn bày tỏ sự kỳ vọng rằng siêu sao sẽ tỏa sáng ở Milan một lần nữa. Hạnh phúc cho con tôm. Từ sự kỳ vọng nhất trí của người hâm mộ, chúng ta thực sự có thể cảm thấy rằng mọi người đều vô cùng hào hứng với sự xuất hiện sắp tới của Tiêu Chiến tại triển lãm tuần lễ thời trang Milan. Đúng là ngày nay, sức ảnh hưởng toàn cầu của Tiêu Chiến, dù trong ngành thời trang hay xét về mặt thực tế, ngày càng trở nên thu hút sự chú ý, và đây là lý do tại sao Tiêu Chiến được công nhận rộng rãi trên toàn thế giới về sự xuất sắc của anh. Tham gia triển lãm tuần lễ thời trang Milan 2024 chắc chắn là bằng chứng cho thấy Tiêu Chiến ngày càng trở nên chói sáng trên trường thế giới. Tôi tin rằng trong tuần lễ thời trang Milan này, Tiêu Chiến một lần nữa sẽ được toàn cầu công nhận nhiều hơn. Mọi người ở khắp mọi nơi đều rất ấn tượng. Xin chào mọi người, Xiao Bai đây. Hôm nay chúng ta nói về Tiêu Chiến. Tiêu Chiến thực ra đã ra mắt từ rất lâu rồi, vẫn luôn trầm lặng, mãi đến khi Trần Thanh Linh trở nên nổi tiếng, anh mới dần được công chúng biết đến. Anh ấy có nhiều lựa chọn diễn xuất, nghiêm túc với diễn xuất và có kỹ năng diễn xuất tốt. Nguyên nhân khiến anh chưa nổi tiếng có thể phần lớn là do không nhận được kịch bản hay. Sau Chen Trinh Linh, nó trở nên phổ biến cũng vì hiệu ứng gói. Nhưng nó có ưu và nhược điểm. Theo quan điểm của Tiêu Chiến, nó có thể gây hại nhiều hơn là có lợi. Anh từng bị tống tiền và tẩy chay bởi chính quyền toàn bộ Internet. Rõ ràng là do fan thực hiện nhưng anh ấy phải trả tiền. Nhưng anh ấy cũng có tấm lòng bao dung, xử lý từng chút một, tạo ra nhiều thay đổi. Cuối cùng mây tan và trăng soi rõ. Trên thực tế, vấn đề không phải ở bản thân anh mà là anh đã không tìm được một đội ngũ tốt trong những ngày đầu. Người đại diện của anh không coi trọng anh và công ty cũng không đào tạo anh. Anh ấy đã bị toàn bộ Internet hack. Đội quan hệ công chúng của anh ấy không có phản ứng ngay lập tức. Tôi ra ngoài để chuẩn bị tốt nhất cho anh ấy. Về cơ bản là dựa vào anh ấy để từ từ vượt qua. Mặc dù hoàn cảnh của anh ấy có phần giống với Vương Nhất Bác, nhưng có thể nói anh ấy còn tệ hơn cả Vương Nhất Bác. Mặc dù Tiểu Bảo ngày đầu bị người đại diện khinh thường nhưng anh ấy vẫn có chút nền tảng. Nhưng Tiêu Chiến thì khác. Công ty không có ý định tập trung đào tạo, thậm chí có sai sót, nếu vô tình lọt ra ngoài sẽ chỉ bị coi như con bò tiền. Tuy nhiên, con mắt của quần chúng rất sắc bén, vàng sẽ luôn tỏa sáng. Tiêu Chiến hiện tại được coi là con dâu, mẹ chồng, tương lai tươi sáng. Các bạn hãy tiếp tục thích anh ấy nhé.